Con gái lớn 30 tuổi thì là cũng tương đương với năm mình đi bán chè. Nhiều người cũng bảo chị là đi làm đi. Nhưng mà hồi đấy con nó vẫn còn đang đi học, lại phải vừa chăm sóc anh, chuyển hết viện nọ đến viện kia. Cho nên là chị quyết định chọn cái nghề đi bán hàng này. Ăn chè ông bác ơi. Chè gì ông em ơi? Chị tên là Phùng Thu Phương. Năm nay chị 55 tuổi. Chị bán chè đẩy xe rong. Về làm dâu ở đây là chị bắt đầu đi chợ bán chè. Hồi đấy chị bán chè đỗ đen không thôi. Còn về sau này theo nhu cầu của khách thì mình lại làm thêm nhiều món lên. Chè khoai này, chè sắn ngô, lục tàu sán, chè đỗ đen và xôi chè bà cốt này. Mình không xách được tay nữa thì mình phải làm xe đẩy. Trong chợ khách quen thì là người ta cứ gọi thì là mình vẫn bê vào. Mỗi món thì nó cũng có cái hương vị riêng của nó. Cho nên là mình đi chợ mình mua nguyên liệu là mình cũng vẫn phải kén. Cái đỗ đen ấy, cái hạt đỗ nó đen nháy, cái lòng của nó màu xanh. Chè đỗ đen nóng chị phải ninh om nhỏ lửa để cho nó vẫn nguyên hạt đỗ nhưng mà nó lại dừ bở tơi. Chè bà cốt thì chị phải đổ sôi trắng lên, xong lúc đấy chị mới cho vào chị nấu thành chè. Cô là hàng xóm của cô Phương. Chị em kiểu về làm dâu cùng nhau, quý nhau thôi, chơi với nhau. Đợt mà bắt đầu cô mới phát triển nấu thêm cây chè khoai ấy, với lại chè sắn là cô cứ nấu xong mời mấy chị em ăn là xem có ngon không, thế đã được chưa. Nấu hàng ăn này mình là phải có cái tâm trước đã. Xong rồi đến cái thứ hai là phải sạch sẽ. Kể cả từ các cái khăn mà chị nót đậy nắp, chị cũng phải mua vải về. Xong chị đi cắt để chị đậy vào ủ vào phích chè. Ăn không cần biết ngon hay không nhưng mà người ta nhìn cái sạch sẽ rồi lúc đấy người ta ăn thử. Ăn thấy ngon thì sau người ta lại quay lại với mình. Một rưỡi thì là bắt đầu chị đẩy từ nhà chị đẩy đi. Từ nhà là phố Gầm Cầu, xong chị ra phố Nguyễn Thiệp, hàng khoai. Hôm nào mà chị bán chậm thì chị xuống phố Cao Thắng. Chị ăn được khoảng 5-6 năm rồi. Chị ăn món chè khoai rất là ngon. Chè ở đây đặc sắc nhất là chè bà cốt xôi, chất lượng tốt mà giá thành cũng được. Hiền lành lắm, thật thà và rất là chịu khó. Đi khắp nơi nắng như thế 40 độ mà buổi trưa vẫn cứ đẩy xe khắp phố. Chị cũng thắc mắc là sao lâu không thấy chị xuất hiện. Mới đây thấy chị lại bán trở lại thì lại quay lại ủng hộ tiếp. Trước ấy, thì chị cũng thỉnh thoảng chị cũng vẫn nghỉ dăm bữa nửa tháng, là tại vì những cái lúc đấy là anh ấy vào viện. Về sau gần đây này thì chị nghỉ hẳn 2 năm để chị ở nhà, tại vì anh ấy ốm nặng. Ngày xưa ấy chị quen anh là hai vợ chồng cùng làm một chỗ. Anh ấy là con người cũng sống tình cảm, thương vợ thương con. Sức khỏe anh ấy yếu thì anh không đi làm được, nhưng mà anh làm giúp đỡ hộ vợ con những cái việc ở trong gia đình. Là thời gian cuối này thì chăm anh ấy thì anh ấy ốm nặng, chuyển hết viện nọ đến viện kia, xong sau cuối cùng bệnh viện trả về. Khi mình 10 tuổi thì mẹ bắt đầu có em thứ hai, thì bố cũng đợt đấy cũng nhiều bệnh hơn. Mình học lớp 9, bố bị bệnh nặng, đợt đấy là thập tử nhất sinh. Mẹ thì chạy đôn chạy đáo để lo cho bố, vừa phải kiếm tiền nữa. Mới đầu thì chị cũng thuê các y tá về để truyền lấy cho anh.
Nhưng mà sau ở nhà là chị tự làm y tá nhà. Ai mách đâu thì mình vẫn âu đấy. Chị bảo là bây giờ nếu mà ai mách đâu mà cứu được cả anh thì kể cả có bán nhà, em cũng bán nhà đi để cứu anh. Anh bảo là thôi, chứ anh cũng biết là bệnh của anh chắc là cũng không qua khỏi ấy. Cho nên là anh mới quyết định là không cho chị bán nhà. Năm ngoái, sau 50 ngày của anh là bắt đầu chị đi bán lại. Thì thôi thì mình lại quay lại cái nghề của mình để mình nuôi sống bản thân mình và gia đình mình. Mình cũng hồi hộp tại vì bảo mình nghỉ lâu như thế, bây giờ mình đi bán lại không biết là mọi người có biết là mình đi bán không để mà ăn ủng hộ mình. Mấy ngày đầu tiên thì cũng rất là nhiều người bảo là ôi đi bán lại rồi à, thì chị không biết. Thôi bây giờ các bác biết em đi bán lại rồi thì hôm sau các bác ăn ủng hộ em nhé. Từ đấy là thôi là các bác lại bắt đầu lại quay lại ủng hộ mình. Cho em kìa. Mình cứ chọn xe đẩy, mình đẩy đi để mình bán thôi. Chứ mình cũng không nghĩ là mình thuê cửa hàng. Nhiều người người ta bảo chứ thuê cửa hàng thì khách người ta chịu chứ mình có chịu đâu. Nhưng mà cái tâm của mình không làm thế được. Những người dân lao động với cả những người ta cũng kiểu như là bán hàng giống mình ấy, bán cao thì mình không lỡ. Những cụ già, người ta đến người ta bảo cô tôi không ăn được nhiều, tôi chỉ ăn được ít thôi. Bảo vâng, ít cũng được ạ. Mình bán, mình lấy 5k thôi, mình cũng bán, mình cũng mừng. Hoặc là có những bạn mà mình cảm thấy là hoàn cảnh khó khăn những thứ đấy, muốn ăn thì mình lại mời các bạn, mình không lấy tiền. Kiếm tiền cũng vẫn là cái mưu sinh cuộc sống của mình. Nhưng mà mình không phải là vì cái đồng tiền mà mình đánh mất cái tâm của mình được. Cái giai đoạn đấy mẹ nghỉ để chăm cho bố ấy, mình luôn nghĩ là cái sinh hoạt phí hàng ngày này, cái tiền thuốc này, tiền bệnh này, và những lúc mà kiểu khó khăn đến nỗi mà mình nghĩ là kiệt quệ luôn á, mà mẹ vẫn có thể gắng gượng được. Ở đây thì cứ bạn mà khỏe thì mừng mà. Nghĩa là nếu mà bạn mà cứ vào guồng làm ăn thì cũng động viên. Tôi bảo cứ chịu khó đi rồi sẽ qua cơn bĩ cực đấy, thời Thái Lai. Cái xe hàng này nó vừa là tình cảm, cái tâm của chị gắn bó vào đấy, vừa là cuộc sống mưu sinh của chị để nuôi chồng ốm đau, cho con ăn học trưởng thành. Chị cứ còn sức khỏe thì chị cứ vẫn đi bán. Kể cả đến 60-70 tuổi mà vẫn có sức đi bán được thì là chị vẫn đi bán. Wow. Wow. Xích lô. Trời ơi. Đẹp. Úi rồi. Cái cầu Long Biên lúc nãy này. Bên ngoài. Ui, cưới ngày xưa mà nhiều ảnh nhờ. Sáng luôn ấy. Quá nhiều ảnh luôn. Bây giờ hai bà cháu đi vào ca mà cười lên nha. Hoa ngô đi. Hoa ngô đi Còn em thì sao chị trả thương này? Sao ông thương từ cái anh như danh là em. Ăn chè không bác ơi. Ôi chồng mình là mê chè. Rồi, Mình bị sợ đường mà. Ông này cứ ngày nào mua Phương đi Phương không đi xưa để mua chè.